Tôi rõ ràng là một trong 3 người sáng lập công ty, giữ 30% vào ngày chia cổ tức cuối năm. Tài khoản của tôi lại chỉ nhận được 250 tệ. Tôi tưởng là kế toán nhầm lẫn, liền xông đến chất vấn giám đốc tài chính mới. Phương Lan Lan lại chớp đôi mắt to tròn vô tội nhìn tôi. Sếp Giang, anh đến tìm tôi có việc gì không ạ? Tôi đến tìm cô là để hỏi một chuyện. Tại sao cổ tức tôi nhận được chỉ có 250 tệ? Có phải gửi nhầm không? Theo như số cổ phần của tôi, thì ít nhất cũng phải là 2 triệu tệ. Ánh mắt của Phương Lan Lan dừng lại trên màn hình điện thoại. Trong mắt cô ta lóe lên một tia đắc ý khó nhận ra, nhưng nhanh chóng được che đậy bởi vẻ ngây thơ. Sếp Giang, anh đợi chút, để tôi kiểm tra hệ thống tài chính. Sau đó Phương Lan Lan bắt đầu gõ bàn phím, nhanh chóng nhập gì đó vào máy tính. Vài giây sau cô ta ngẩng đầu lên, gương mặt đầy vẻ tiếc nuối và áy náy. Sếp Giang, tôi đã xác nhận rồi. Tài khoản công ty chuyển cho anh đúng là 250 tệ. Tại sao? Tôi không thể giữ bình tĩnh được nữa. Giọng điệu đột ngột cao vút. Phương Lan Lan hơi co người lại, như thể bị giọng điệu của tôi dọa sợ. Sau đó cô ta dùng một giọng nhẹ nhàng hơn để nói ra những lời thoại đã tập dượt kỹ. Sếp Giang, xin anh thông cảm. Sổ sách năm nay của công ty đang lỗ mà. Cuối năm áp lực tài chính lớn, có thể gửi cho anh 250 tệ. Đã là chúng tôi chạy vậy ngược xuôi. Tìm cách thể hiện thành ý với anh rồi. Thua lỗ, tôi đột ngột nhào người về phía trước, tay chống lên mặt bàn. Cơn giận khiến mắt tôi tối sầm lại. Cô còn nói bậy bạ nữa. Tuần trước tôi vừa xem báo cáo, lợi nhuận ròng của công ty là 6.700.000. Cô lại bảo tôi là thua lỗ. Sắc mặt Phương Lan Lan tái đi một chút, cô ta lập tức lấy một tập tài liệu từ ngăn kéo ra. Nhưng trên bìa tập tài liệu đó, rõ ràng ghi là báo cáo hoạt động nội bộ quý 3, chứ không phải báo cáo tài chính cuối năm. Sau đó cô ta ấn chặt tập tài liệu xuống bàn, không cho tôi một cơ hội nào để xem. Vẻ ngây thơ trong mắt cô ta hoàn toàn biến thành lạnh lùng. Xét rằng anh là dân kỹ thuật, có lẽ không hiểu rõ về các thuật ngữ tài chính. Sau đó cô ta dừng lại một chút, giọng điệu trở nên lạnh lùng và xa cách hơn. Hơn nữa lúc sếp Trần họp với chúng tôi, cũng đã đặc biệt nhấn mạnh anh là đối tác kỹ thuật. Vốn dĩ chỉ được hưởng cổ phần thôi, không nên tham gia vào việc chia cổ tức. Cô ta nói xong, tôi đột nhiên nhận ra 250 tệ này không phải là sai sót, mà là một sự sỉ nhục có chủ đích. Hơi thở của tôi bỗng trở nên nặng nề, tim bắt đầu đập loạn nhịp. Sếp Trần đang ở đâu? Sếp Trần đang ở trong văn phòng, anh có vấn đề gì thì có thể đến hỏi sếp Trần. Dù sao anh ấy cũng là CEO mà. Tôi không thèm nhìn cô ta thêm một lần nào nữa. Quay người lao ra khỏi văn phòng. Lúc tôi đóng cửa, tôi nghe rõ tiếng cô ta gọi điện nội bộ, dùng một giọng phấn khích không thể kìm nén được, nói với đầu dây bên kia. Xong rồi sếp Trần, anh ta đến tìm anh rồi đấy. Tôi gần như chạy đến cửa văn phòng của Trần Trắc. Giọng của Phương Lan Lan vang lên sau lưng tôi, chói tai và dồn dập. Sếp Giang, anh bình tĩnh đi, sếp Trần đang bận. Rõ ràng cô ta đã đuổi theo để ngăn tổ lại. Tôi không để ý đến cô ta, trực tiếp đẩy cửa vào. Trần Trắc đang ngồi trước bàn làm việc, khi nhìn thấy tôi, vẻ mặt nhanh chóng từ bình tĩnh chuyển sang khó chịu. Xung quanh cậu ta không có một ai, rõ ràng Phương Lan Lan đã sớm mật báo. Giang 13, cậu làm gì vậy? Chuyện tài chính, Lan Lan đã giải thích rõ ràng với cậu rồi. Bây giờ cậu chạy đến văn phòng tôi làm loạn cái gì? Cậu ta nhíu mày, giọng điệu đầy vẻ mất kiên nhẫn. Sau đó tôi bước nhanh đến trước bàn cậu ta, chĩa màn hình điện thoại với con số 250 tệ về phía cậu ta. Tay tôi đang run, không phải vì lạnh mà là vì giận dữ. Giải thích, cô ta giải thích là công ty thua lỗ. Cô ta giải thích là tôi không đáng nhận cổ tức. Trần Trắc, chúng ta là anh em 3 năm cùng nhau gây dựng. Báo cáo công ty lợi nhuận ròng 6.700.000, tôi đáng được 2 triệu. Bây giờ cậu đưa cho tôi 250 tệ. Cậu dám nhìn vào mắt tôi và nói rằng đây không phải là sỉ nhục không? Trần Trắc đột nhiên đứng dậy, mặt lúc đỏ lúc trắng. Rõ ràng đã bị lời buộc tội thẳng thừng của tôi chọc giận. Giang 13, cậu đừng có nói bậy bạ. Sau đó cậu ta hạ thấp giọng, nhưng trong mắt lại mang vẻ hoảng loạn vì bị vạch trần. Nhanh chóng lại dùng vẻ kiêu ngạo để che đậy. Cậu lấy báo cáo ra đúng không? Con số trên báo cáo là để cho nhà đầu tư xem. Cậu thật sự nghĩ 6.700.000 đó là tiền mặt sao? Các khoản phải thu không đòi lại được. Chi phí nghiên cứu và phát triển cho quý sau, chi phí quảng bá thị trường. Tôi là CEO, chẳng lẽ không cần phải lo cho tương lai của công ty sao? Lo cho tương lai của công ty là biến 2 triệu cổ tức của tôi thành 250 tệ sao? Chẳng lẽ có vấn đề à? Giang 13, mấy năm khởi nghiệp này, là ai đi gặp khách hàng bên ngoài, uống rượu xã giao, cậu trốn trong văn phòng viết code. Dựa vào đâu mà nhận cổ tức giống tôi? Kỹ thuật của cậu giỏi nhưng đó chỉ là một công cụ thôi. Cậu chỉ xứng đáng nhận phần cổ phần của mình, nhận cái đồng lương kỹ thuật ít ở đó thôi. Từng chữ của cậu ta như một con dao găm, đâm vào tim tôi. Tất cả những gì tôi cống hiến, tất cả niềm tin của tôi, trong mắt cậu ta chỉ là một công cụ. Nực cười, Phương Lan Lan lúc này cũng bước vào. Cô ta đứng ở cửa nhìn cảnh náo loạn trước mắt, khóe miệng cong lên một nụ cười chiến thắng. Giang 13, 250 tệ mà còn chê ít à? Có bản lĩnh thì tự ra ngoài nhận dự án đi. Trần Trắc tập bàn,
giọng điệu đầy vẻ sỉ nhục và khinh thường. Tôi ra ngoài nhận dự án, cậu có biết là tiền đặt cọc cho ca phẫu thuật cứu mạng ba tôi chị còn thiếu 180.000 khoản vay ngân hàng hôm nay đến hạn phải trả 150.000. Hơn nữa tôi đã dồn hết tài sản vào công ty. Tôi đang chờ khoản cố tức này để cứu mạng đó. Tôi lùi lại một bước. Vẻ mặt đau buồn, giọng nói run rẩy mang theo cả tiếng nức nở, ánh mắt Trần Trác lóe lên vẻ không tự nhiên, nhưng cậu ta nhanh chóng tránh ánh mắt của tôi, thay vào đó là một vẻ mặt còn độc ác hơn, đó là chuyện của cậu. Công ty không phải là tổ chức từ thiện, cậu mang chuyện riêng tư vào công ty để uy hiếp tôi sao? Giang 13, cậu quá ngây thơ rồi. Tôi nói lại cho cậu một lần nữa, 250 tệ cậu muốn thì lấy, không muốn thì thôi. Bây giờ, cút ra ngoài ngay lập tức. Đầu óc tôi vang lên một tiếng âm hoàn toàn trống rỗng, trái tim vốn đã yếu ớt của tôi lúc đó không thể chịu đựng nổi sự phản bội và tuyệt vọng liên tiếp này, một cơn đau quặn thắt dữ dội ập đến. Cả người tôi run rẩy, cơ thể cong lại một cách không kiểm soát. Thuốc, tôi đưa tay ra định sờ vào túi. Nhưng cơn đau dữ dội khiến tôi không còn chút sức lực nào. Trần Trác cuối cùng cũng nhận ra có điều không ổn. Trên mặt lộ ra vẻ hoảng hốt, nhưng cậu ta nhanh chóng lại đeo lên bộ mặt giả nhân giả nghĩa. Giang 13, cậu điên rồi à? Cậu giả vờ cái gì? Phương Lan Lan chạy tới, nhưng không phải để đỡ tôi, mà là hoảng hốt trốn sau lưng Trần Trác. Tôi cố gắng mở to mắt, muốn ghi nhớ bộ mặt của cặp đôi này. Tôi thấy Phương Lan Lan nắm chặt vạt áo Trần Trác. Còn Trần Trác ngoài vẻ hoảng hốt, lại ném cho cô ta một ánh mắt trấn an. Khóe miệng thậm chí còn cong lên một nụ cười, như thể thở phào nhẹ nhõm một cách khó nhận ra. Trần Trác hạ thấp giọng như sợ bị ai đó nghe thấy. Lan Lan mau gọi xe cứu thương. Sau đó cậu ta lại nói với Phương Lan Lan một câu, giọng rất nhẹ, nhưng lại như một con dao thép đâm vào màng nhĩ của tôi. Lan Lan em đừng sợ, Giang 13 vốn đã có bệnh tim. Không liên quan đến em, cơ thể tôi đổ sập xuống sàn nhà. Cơn đau dữ dội, ngược lại mang đến một khoảnh khắc tỉnh táo. Ánh mắt cuối cùng của tôi thấy Phương Lan là nét vào lòng Trần Trác. Hai người họ nhìn nhau, trong ánh mắt đó chứa đầy vẻ đắc thắng. Đến mức buồn nôn, 5 ngày sau ba tôi qua đời. Sau khi ngã quỵ ở công ty, tôi được xe cứu thương đưa đến bệnh viện cấp cứu. Mặc dù tôi đã sống sót, nhưng ba tôi lại không thể chờ tôi xoay sở đủ 180.000 tiền đặt cọc đó. Tôi đã dành toàn bộ thời gian để vay tiền họ hàng và thương lượng với ngân hàng, nhưng số tiền đó như một cái hố đen không bao giờ lấp đầy. Khi tôi lê lết tấm thần yếu ớt, mang theo số tiền lẻ vay mượn khắp nơi, chạy đến bệnh viện, thì đã quá muộn, tên của ba đã bị gạch khỏi danh sách phẫu thuật. Ông nắm lấy tay tôi mỉm cười yếu ớt, gương mặt hốc hác đó bình thản đến đau lòng. Con trai, có phải công ty lại gặp rắc rối rồi không? Không sao đâu. Dù sao thì bộ xương già này của ba cũng đã sống đủ rồi. Trong mắt ông không có sự trách móc, chỉ có sự lo lắng sâu sắc dành cho tôi. Ông biết tôi đã đặt cược mọi thứ vào công ty đó. Tôi quỳ trước giường bệnh òa khóc. Tôi không dám nói cho ông biết sự thật, không dám nói cho ông biết rằng số tiền cứu mạng đó đã bị chính người anh em mà tôi tin tưởng nhất dùng cách sỉ nhục với 250 tệ để cướp đi khỏi tay tôi. Là tôi đã hại chết ba. 3 ngày sau tại tang lễ của ba, đen trắng hương nến và tiếng ai oán. Tất cả đều chìm trong đau thương. Tôi đứng trước linh đường, đôi mắt đỏ hoe, cơ thể như sắp ngã quỵ. Lúc này ngoài cửa có tiếng ồn ào. Trần Trác dẫn theo toàn thể nhân viên công ty đến. Họ mặc vesti và váy công sở chỉnh tề, trên mặt mang vẻ quan tâm và tò mò không đúng lúc. Phương Lan Lan đi đầu tiên, bộ đồ màu be của cô ta đặc biệt nổi bật. Giữa đám đông mặc đồ đen, cô ta còn chu đáo chuẩn bị một vòng hoa rất lớn. Khi tôi nhìn thấy dòng chữ trên vòng hoa, máu trong người tôi lập tức dồn lên não. 8 chữ to đùng trên vòng hoa chói mắt vô cùng. Chúc mừng lão già đăng quang cõi âm. Ngay sau đó tôi lao đến trước mặt Phương Lan Lan, túm lấy cánh tay cô ta, giọng run lên vì tức giận. Phương Lan Lan, cô có ý gì? Tôi sẽ giết cô. Phương Lan Lan như thể bị hành động thô bạo của tôi dọa sợ, gương mặt bạch liên hoa của cô ta lập tức nhăn lại đầy oan ức, nước mắt lưng tròng. Sếp Giang xin lỗi anh, tôi tưởng lão già là từ để khen người khác. Sau đó cô ta dùng một âm lượng mà cả hội trường đều có thể nghe mà thấy, hét lên, sếp Trần nói ba anh là chuyên gia kỹ thuật lão làng. Tôi lên mạng tra thử. Có người nói lão già là cách gọi thân mật dành cho các chuyên gia lớn tuổi. Cô ta nức nở, giọng điệu đầy vẻ ngây thơ và hoảng hốt. Phương Lan Lan, tôi tức đến không nói nên lời. Cái cớ vụng về và độc ác này còn khiến tôi đau lòng hơn cả sự sỉ nhục trực tiếp. Trần Trác vội vàng bước tới đẩy mạnh tôi ra, kéo Phương Lan Lan ra sau lưng che chở. Giang 13, cậu đừng như vậy. Giọng của Trần Trác mang ý trách móc, như thể tôi mới là người vô cớ gây sự. Lan Lan cũng là có ý tốt, cô ấy mới đến không hiểu quy tắc. Cậu không thể thông cảm một chút sao? Sau đó, Trần Trác quay đầu lại dịu dàng nói với Phương Lan Lan. Lan Lan em đừng sợ, không sao đâu. Rồi Trần Trác hạ thấp giọng ghé vào tai tôi, dùng một âm thanh mà chỉ hai chúng tôi có thể nghe thấy mà nói. Nghe nói gần đây cậu thiếu tiền, viện phí và tang lễ của ba cậu. Tôi có thể cho cậu vay riêng. Đừng chút giận lên người Lan Lan.
Cô ấy không có ý đó. Vậy, tôi đã dùng 3 năm thanh xuân toàn bộ tiền tiết kiệm, vô số đêm thức trắng để đổi lấy 30% cổ phần. Bây giờ phải đi vay tiền cậu ta để lo tang lễ cho người ba mà chính cậu ta đã hại chết. Tim tôi đột nhiên thắt lại, cơn đau cuộn thắt quen thuộc lại bùng phát. Dữ dội hơn bất kỳ lần nào trước đây, cơ thể tôi bắt đầu lảo đảo. Tôi biết mình lại sắp ngã xuống. Ý thức của tôi bắt đầu tan biến, nhưng lần này, mối hận khắc cốt ghi tâm đó lại rõ ràng hơn bao giờ hết. Trần Trắc, Phương Lan Lan, hai người hại chết ba tôi, hai người sỉ nhục tôi. Lần này nếu tôi có thể tỉnh lại, tôi thề tôi nhất định sẽ khiến hai người phải trả giá. Đau đớn gấp trăm lần, cơ thể tôi ngã sầm xuống nền đất lạnh lẽo. Bên cạnh chính là vòng hoa ghi dòng chữ đăng quang cõi âm. Tôi lại một lần nữa tỉnh dậy từ bóng tối. Trước mắt là một màu trắng vô tận, tôi đã sống lại. Đây đã là lần thứ 3 tôi được đưa vào phòng cấp cứu. Lần đầu tiên là lúc khám sức khỏe, lần thứ 2 là ở công ty, lần thứ 3 là ở tang lễ của ba. Sau đó tôi từ từ đưa tay về phía tủ đầu giường, sờ thấy điện thoại của mình. Màn hình sáng lên, tôi lướt ngón tay. Thông báo đầu tiên tôi thấy vẫn là tin nhắn đó. Ngân hàng ghi có 250 tệ, con số này là mạng sống của ba. Là 3 năm thanh xuân của tôi, là bằng chứng chúng đã đẩy tôi xuống vực sâu. Sau đó tôi hít một hơi thật sâu và bắt đầu hành động. Tôi phải kiểm tra sổ sách. Trần Trắc nói tôi chỉ là một công cụ viết code. Cậu ta nói đúng, tôi thực sự chỉ biết viết code. Nhưng cậu ta đã quên một đối tác kỹ thuật của công ty. Một người đã xây dựng toàn bộ hệ thống của công ty và nắm giữ quyền hạn cao nhất. Một khi đã bị chọc giận sẽ nguy hiểm hơn bất kỳ ai. Đầu ngón tay tôi khó khăn gõ trên màn hình điện thoại. Đầu tiên tôi vào mạng nội bộ của công ty. Đây là lối đi dự phòng tôi đã để lại nhiều năm trước. Chỉ có quyền kỹ thuật cao nhất và mật khẩu mã hóa đặc biệt mới có thể vào được. Tôi đã lách qua rào cản quyền hạn mà Phương Lan Lan, với tư cách là giám đốc tài chính, đã sửa đổi trực tiếp thông qua cửa kỹ thuật mà tôi đã thiết kế để vào cơ sở dữ liệu tài chính cốt lõi của công ty. Rất nhanh tôi đã tìm thấy 2 bộ sổ sách, một là báo cáo tài chính công ty công bố ra bên ngoài, lợi nhuận dòng 6.700.000. Bộ còn lại chỉ có Trần Trắc và Phương Lan Lan có thể truy cập được. Sổ sách nội bộ, đồng tử của tôi đột nhiên co lại. Cái gì? Lợi nhuận dòng thực sự của công ty là 12 triệu. Sau đó tôi cố gắng gượng ngồi dậy. Cơn đau trên cơ thể khiến tôi rên lên một tiếng. 12 triệu, báo cáo bên ngoài của chúng lại thiếu mất hẳn 5.300.000. 30% cổ tức của tôi vốn dĩ phải là 3.600.000. Vậy mà chúng chỉ đưa cho tôi 250 tệ. Tôi tiếp tục lướt xuống, mục tiêu là tìm kiếm dấu vết của 5.300.000 đã biến mất. Tôi tìm thấy một giao dịch chuyển khoản 5 triệu. Người nhận Phương Lan Lan. Ghi chú cổ tức. Một giao dịch khác là 300.000. Người nhận tài khoản cá nhân của Trần Trắc. Ghi chú. Thưởng cuối năm chị. Hùng không chỉ biển thủ cổ tức của tôi, mà còn biển thủ của các cổ đông nhỏ khác. 2.400.000 cổ tức đáng lẽ phải có. Ngón tay tôi run rẩy. Sau đó tôi đóng cơ sở dữ liệu tài chính lại, lập tức chuyển sang hệ thống liên lạc nội bộ của công ty. Tôi trích xuất toàn bộ tin nhắn của Trần Trắc và Phương Lan Lan trong vòng 3 tháng gần đây, đặc biệt là những tin nhắn riêng tư được mã hóa. Với tư cách là người tạo ra hệ thống, bất kỳ mã hóa nào đối với tôi cũng đều là trong suốt. Rất nhanh tôi đã thấy từng dòng đối thoại. Giang 13, tên ngốc đó vẫn còn đang nhìn chằm chằm. Và báo cáo 6.700.000 kia cười chết mất. Đợi anh ta ký vào tài liệu, em chuyển 5 triệu đó đi. Nhớ đừng để anh ta phát hiện ra sơ hở. Anh ta chỉ biết viết code, không hiểu gì về tài chính đâu. Yên tâm đi, loại người như anh ta đáng bị chúng ta đùa giỡn. Chúng ta có số tiền này rồi thì có thể đi. Sau đó, tôi mất 5 phút để so sánh chi tiết 2 bộ sổ sách, ảnh chụp màn hình sao kê chuyển khoản ngân hàng, tin nhắn của Trần Trắc và Phương Lan Lan, tải về và sao lưu tất cả vào một đám mây. Chỉ có tôi biết mật khẩu. Trong một thư mục được mã hóa, đồng thời tôi thiết lập lại quyền quản trị viên cấp cao. Quyền này chỉ có tôi mới có thể kích hoạt. Nó có thể khóa, xóa, thậm chí sửa đổi tất cả mã nguồn cơ bản của hệ thống. Làm xong tất cả tôi dựa vào giường bệnh thờ hổn hển. Sắc mặt tôi còn trắng hơn cả ga giường trắng toát. Mồ hôi lạnh ướt đẫm bộ đồ bệnh nhân, nhưng khóe miệng tôi lại nhếch lên một nụ cười lạnh lùng và cứng rắn. Bằng chứng tôi đã có động cơ. Chúng đã cho tôi quá đủ. Trần Trắc, Phương Lan Lan, hai người muốn tôi chết. Tôi lại cứ muốn sống. Từ bây giờ, vở kịch này sẽ do tôi làm đạo diễn. Sau đó tôi làm thủ tục xuất viện, đến một quán cà phê dưới tầng công ty. Tôi gửi tin nhắn cho 2 cổ đông nhỏ khác của công ty là Lý Công và chị Vương. Họ mỗi người nắm giữ 10% cổ phần của công ty, đều là những cán bộ kỹ thuật nòng cốt, đã đầu tư tiền mồ hôi nước mắt vào giai đoạn đầu. Nhưng vì không tham gia quản lý, họ đã sớm bị Trần Trắc cho ra rìa. 10 phút sau Lý Công đến trước. Anh ta mặc một chiếc áo thun nhỏ nhắn, trông già hơn tuổi thật. Tăng ca quanh năm khiến mắt anh ta có quầng thâm dày đặc. 13, sao cậu xuất hiện rồi? Cậu không sao chứ? Anh ta tỏ vẻ quan tâm, nhưng trong mắt lại có nhiều nghi ngờ hơn. Không sao. Cảm ơn anh Lý Công đã quan tâm, giọng tôi bình thản.
Sau đó lấy điện thoại ra mở một email đã được mã hóa, đẩy đến trước mặt anh ta. Anh Lý Công, cổ tức năm nay anh nhận được bao nhiêu? Mặt Lý Công cứng lại cúi đầu nhìn một cái. 50.000. Sếp Trần nói năm nay công ty kinh doanh khó khăn. Thua lỗ nghiêm trọng. Tôi cũng không tiện nói gì, cứ coi như là cổ tức đi. Anh Lý Công, anh xem email này đi. Lợi nhuận dòng thực sự của công ty là 12 triệu. 10% cổ phần của anh đáng lẽ phải được chia 1.200.000. Hơi thở của Lý Công đột nhiên ngừng lại, anh ta trợn to mắt không thể tin được. Môi hơi hẻ ra. Cậu nói gì? Trần Trác và Phương Lan Lan đã lập 2 bộ sổ sách, biển thủ cổ tức của tất cả chúng ta. 50.000 anh nhận được chỉ là bố thí cho kẻ ăn mày thôi. Hơn nữa, trong tay tôi có bản so sánh chi tiết 2 bộ sổ sách và cả sao kê chuyển khoản vào tài khoản cá nhân của chúng. Chuyện này không thể nào. Sếp Trần cậu ta làm vậy. Anh xem cái này đi. Sau đó tôi mở một phần tin nhắn của Trần Trác và Phương Lan Lan, cắt ra những đoạn chính về việc Lý Bắc là đồ ngốc. Chuyển tiền đi đầu tư. Sau khi Lý Công xem xong, sắc mặt anh ta hoàn toàn tái mét. Anh ta nắm chặt cốc cà phê, khớp ngón tay trắng bạch. Tôi đã làm việc cho hắn 3 năm. Vậy mà hắn lại nham hiểm như vậy. Anh ta đột ngột ngẩng đầu nhìn tôi, trong mắt có một tia cảnh giác. 13. Cậu cho tôi xem những thứ này là muốn làm gì? Rất đơn giản, đòi lại công bằng. Tôi cần sự ủng hộ của anh. Lý Công, anh và tôi mỗi người chiếm 30% và 10%. Cộng thêm 10% của chị Vương. Chúng ta sở hữu 50% cổ phần của công ty. Chúng ta có thể cùng nhau yêu cầu tổ chức đại hội cổ đông bất thường để kiểm toán tài chính và bãi nhiệm Trần Trác và Phương Lan Lan. Lý Công im lặng, trong mắt đầy vẻ giằng xé. Anh ta sợ quyền lực của Trần Trác, nhưng 1.150.000 bị mất đủ để anh ta liều mình một phen. Sau đó Lý Công đập mạnh bàn, giọng nói đầy tức giận. Tôi làm. 1.200.000 đó là tiền mồ hôi xương máu của tôi. Tôi nghe theo cậu. 5 phút sau chị Vương đến. Chị mặc một chiếc áo khoác công sở, trông gọn gàng và cẩn trọng. Cậu Giang nghe nói cậu bị bệnh. Không sao chứ, tôi lặp lại những lời đã nói với Lý Công. Nhưng lần này tôi cho chị xem thẳng bằng chứng. Phản ứng của chị Vương bình tĩnh hơn Lý Công nhiều, nhưng tốc độ biến đổi sắc mặt cho thấy nội tâm chị đang dậy sóng. Trời đất ơi, Trần Trác cậu ta sao có thể làm vậy? Chúng ta đã cùng nhau vượt qua những lúc khó khăn nhất mà. Tôi nhìn chị Vương, giọng điệu kiên định. Chị Vương lòng tin đã tan vỡ. Bây giờ chúng ta chỉ có 2 lựa chọn. 1. Chấp nhận 50.000 tệ này, tiếp tục bị chúng lừa dối, nhìn chúng biển thủ tài sản công ty. 2. Cùng tôi liên thủ, lấy lại tất cả những gì chúng ta đáng được hưởng, loại bỏ cặp sâu mọt này ra khỏi công ty. Chị Vương trả lại điện thoại cho tôi, hít một hơi thật sâu, trong mắt đã tràn đầy sự quyết đoán. Cậu Giang, chị tin cậu. Sau đó chị nhìn sang Lý Công, Lý Công cũng gật đầu. Chúng tôi nghe theo cậu, cậu nói làm sao thì chúng tôi làm vậy, tốt. Bước đầu tiên của chúng ta là tìm một đồng minh có trọng lượng hơn. Sau đó tôi cầm điện thoại lên, tìm ra một số điện thoại đã lâu không dùng đến. Tiền Danh Viễn, ông ấy là nhà đầu tư thiên thần của công ty, nắm giữ 20% cổ phần. Ông là một người lớn tuổi, tóc đã hoa râm nhưng ánh mắt sắc sảo. Ban đầu chính là vì nhìn trúng kỹ thuật của tôi và khả năng marketing của Trần Trác nên đã đầu tư cho chúng tôi 1 triệu. Bây giờ trong tay chúng ta đã có 50% cổ phần. Nhưng Trần Trác có lợi thế về quyền lực của một CEO. Chúng ta cần một lực lượng bên ngoài, có uy tín hợp pháp và không thể nghi ngờ để can thiệp. Bây giờ là lúc mời nhà đầu tư thiên thần của chúng ta đến để chủ trì công đạo cho công ty. Rất nhanh Tiền Danh Viễn cũng đã đến quán cà phê. Tiền Danh Viễn quan tâm nhìn tôi, cậu Giang à, lâu rồi không gặp. Sắc mặt cháu không tốt lắm, nghe nói ba cháu. Tôi ngắt lời chú Tiền. Giọng điệu bình thản, cảm ơn chú Tiền đã quan tâm, hậu sự của ba cháu đã lo xong rồi ạ. Lần này cháu mời chú đến là vì chuyện công ty. Sau đó tôi mở chiếc laptop mỏng nhẹ mang theo, cả MacBook đã mã hóa vào, mở ra bản báo cáo bằng chứng chi tiết đó. Tôi xoay máy tính về phía ông, chỉ vào 2 bộ dữ liệu trên màn hình. Chú Tiền, đây là số sách thực tế của công ty năm nay và bản so sánh với báo cáo công bố ra ngoài. Trần Trác đã lập 2 bộ sổ sách bên ngoài, báo lợi nhuận dòng 6.700.000, thực tế lợi nhuận dòng là 12 triệu. Chú Tiền đeo kính lão lên, bắt đầu xem xét kỹ lưỡng. Sắc mặt ông dần trở nên nghiêm trọng, theo từng dòng dữ liệu. Nghĩa là sao? Ông hỏi trầm giọng. Trong giọng nói đã có chút không vui. Nghĩa là cậu ta đã biển thủ 5.300.000 lợi nhuận của công ty. Trong đó 5 triệu đã được chuyển vào tài khoản cá nhân của giám đốc tài chính Phương Lan Lan, ghi chú là cổ tức, Phương Lan Lan không phải là cổ đông. Chú Tiền đập mạnh bàn. Tiếng động đó vang lên đặc biệt rõ trong căn phòng yên tĩnh. Tách trà cũng rung lên. Đây là chiếm dụng chức vụ. Thằng nhóc này ăn gan hùm mật gấu rồi. Chú Tiền, cháu có bằng chứng. Bao gồm chứng từ chuyển khoản,
sao kê ngân hàng và cả tin nhắn chúng bí mật bàn bạc. Chú Tiện tức đến run người. Ông tháo kính ra xoa xoa trán. Thở dài một hơi. Là do chú nhìn nhầm người rồi. Trần Trắc, chú đầu tư cho các cháu. Không phải để các cháu đi làm. Cái cho hạ đẳng này. Sau đó ông nhìn tôi ánh mắt phức tạp. Mang một chút áy náy. Cổ tức của cháu của Lý Công và chị Vương, chú đều biết cả rồi. 250 tệ đó của cháu đúng là sỉ nhục. Vâng à chú Tiền. Chuyện cá nhân của cháu thì nhỏ, nhưng hành xáo của Trần Trắc và Phương Lan Lan đã gây nguy hiểm nghiêm trọng đến an toàn tài sản của công ty, đã xáo phạm pháp luật và cũng xáo phạm lợi ích của tất cả các cổ đông chúng ta. Sau đó tôi dừng lại một chút, giọng điệu trầm ổn nói, Lý Công và chị Vương đã quyết định liên thủ với cháu. Chúng cháu hiện đang sở hữu 50% cổ phần của công ty. Chúng cháu hy vọng chú có thể đứng ra với tư cách là cổ đông 20%, cùng chúng cháu khởi kiện Trần Trắc và Phương Lan Lan và yêu cầu tổ chức đại hội cổ đông bất thường để bãi nhiệm chức vụ CEO của Trần Trắc, đồng thời tống chúng vào tù. Chú Tiền không trả lời ngay, ông cầm tách trà lên trầm ngâm hồi lâu. Cuối cùng ông đặt mạnh tách trà xuống, phát ra lời quyết định, chú đồng ý, chú không chỉ tham gia, mà chú còn phải làm cho tới nơi tới chốn. Chú sẽ liên hệ ngay với luật sư và đội ngũ kiểm toán mà chú quen. Đã làm thì phải làm cho triệt để. Chú phải cho Trần Trắc biết, luật lệ của giới đầu tư không phải là thứ một CEO nhỏ bé như nó có thể phá vỡ. Cậu Giang cũng làm rất tốt. Bình tĩnh, bằng chứng đầy đủ, mục tiêu rõ ràng, cháu còn phù hợp làm CEO hơn cả Trần Trắc. Sau đó chú Tiền lấy điện thoại từ trong túi ra, lập tức bắt đầu gọi điện. Chú sẽ cho luật sư soạn thảo văn bản ngay, yêu cầu tổ chức đại hội cổ đông bất thường vào chiều nay. Nội dung kiểm tra tình hình tài chính công ty và bãi nhận chức vụ CEO của Trần Trắc. Sáng sớm, tôi đứng dậy, vẻ mặt trang trọng cảm ơn chú Tiền. Cháu đã mã hóa và khóa tất cả bằng chứng trong hệ thống của công ty. Cháu sẽ khiến Trần Trắc ngay cả cơ hội tiêu hủy bằng chứng cũng không có. Rất nhanh Trần Trắc gọi điện cho tôi bắt máy. Ngay lập tức, trong điện thoại vang lên tiếng gầm gừ. Cậu đi tìm chú Tiền. Tôi bình tĩnh đáp. Phải thì sao? Hơn nữa với tư cách là một cổ đông, tôi có quyền yêu cầu kiểm tra sổ sách. Đây là quyền mà điều lệ công ty đã trao cho tôi. Cậu vì 2 triệu mà muốn hủy hoại công ty. Chúng ta đã thành lập sao? Người hủy hoại công ty không phải tôi, mà là cậu, Trần Trắc. Là cậu đã làm giả sổ sách, biển thủ lợi ích của cổ đông. Tôi chỉ đang bảo vệ tài sản của công ty, bảo vệ những gì tôi xứng đáng được hưởng. Giang 13, có phải cậu còn động tay, động chân vào hệ thống tài chính không? Tôi giả vờ ngạc nhiên đáp. Sếp Trần, anh đang nói gì vậy? Mấy ngày nay tôi vẫn luôn lo hậu sự cho ba. Sao tôi có thể động vào hệ thống của công ty được? Đừng có giả vờ nữa, Lan Lan nói cô ấy không thể sửa đổi bất kỳ dữ liệu nào. Cậu đã làm gì? Tôi cười một nụ cười rất lạnh. Sếp Trần, hệ thống an ninh của công ty là do tôi phụ trách. Có lẽ là do giám đốc tài chính của anh năng lực không đủ, không thể hoàn thành nhiệm vụ xóa bằng chứng mà anh giao phó thôi. Tôi cố tình nhấn mạnh 4 chữ, xóa bằng chứng. Nếu sếp Trần nhất định muốn nghi ngờ tôi, có thể mời đội ngũ kỹ thuật bên ngoài đến kiểm tra. Nhưng xin hãy nhớ, bất kỳ thao tác nào không được ủy quyền cũng sẽ được hệ thống ghi lại và phải chịu trách nhiệm pháp lý. Còn có chuyện gì thì cứ để đến đại hội cổ đông chiều nay nói đi. Giang 13. Sau đó tôi không để ý đến tiếng gầm gừ của Trần Trắc, tắt máy và chặn số điện thoại. 3 giờ chiều đại hội cổ đông được tổ chức đúng giờ, tại phòng họp trên tầng cao nhất của công ty. Một bên bàn dài là tôi, chú Tiền, Lý Công, chị Vương và một kiểm toán viên. Đối diện là Trần Trắc, Phương Lan Lan và một luật sư tư mà Trần Trắc mời đến, vẻ mặt đầy căng thẳng. Trần Trắc cố gắng tỏ ra bình tĩnh, cố gắng kiểm soát tình hình vì mọi người đã đến đủ. Vậy thì để tôi với tư cách là CEO. Không cần đâu, Trần Trắc. Chú Tiền cắt ngang cậu ta bằng một giọng nói uy nghiêm. Không thể phản bác, do nội dung cuộc họp lần này là kiểm tra tài chính, nên để cố vấn pháp lý độc lập mà chúng tôi đã thuê tổ chức sẽ phù hợp hơn. Chú Tiền gật đầu ra hiệu với tôi không biểu cảm gì, dựa vào lưng ghế như một người ngoài cuộc. Luật sư của chú Tiền mở cặp tài liệu. Câu đầu tiên đã đi thẳng vào vấn đề, giọng điệu bình tĩnh nhưng mang một sức mạnh không thể chống lại. Thưa các vị cổ đông, nội dung cuộc họp lần này, trước hết là đối với báo cáo tài chính năm 2024 của công ty để tiến hành kiểm toán độc lập. Sau đó luật sư đẩy một tập tài liệu về phía Trần Trắc. Đây là báo cáo mà đội ngũ kiểm toán đã thực hiện trong 8 giờ qua, dựa trên việc phân tích sao kê ngân hàng, khai báo thuế và dữ liệu hệ thống kỹ thuật nội bộ của công ty. Trần Trắc run rẩy nhận lấy bản báo cáo, chỉ nhìn qua một cái trán đã toát mồ hôi lạnh. Luật sư tiếp tục nói, không cho Trần Trắc cơ hội thở dốc.
Báo cáo cho thấy, lợi nhuận dòng thực tế của công ty là 12 triệu, chứ không phải 6 triệu 700 nghìn như đã công bố. Khoản chênh lệch 5 triệu 300 nghìn này, trong hệ thống nội bộ công ty được gọi là quỹ dự phòng rủi ro. Nhưng thực tế, không được dùng cho hoạt động kinh doanh của công ty. Lý Công đập mạnh bàn tức giận đứng dậy. 12 triệu. Trần Trắc nhà mày. Chị Vương cũng đỏ hoe mắt, nhìn Trần Trắc với ánh mắt giận dữ. Luật sư của Trần Trắc vội vàng lên tiếng phản đối. Nguồn gốc của bản báo cáo này không hợp lệ. Chúng tôi cho rằng dữ liệu đã bị sửa đổi ác ý. Chú Tiền lạnh lùng nói. Thưa luật sư, chúng tôi có quyền lợi của 70% cổ phần để tiến hành kiểm toán sâu rộng toàn bộ số sách của công ty. Sau đó tôi bình tĩnh cầm điện thoại lên, thông qua màn hình chiếu của phòng họp, chiếu lên những dữ liệu cốt lõi mà tôi đã sao lưu từ trước. Giọng tôi rất nhỏ, giọng điệu lạnh lùng. Trần Trác, cậu và vị giám đốc Phương bên cạnh cậu, trong vòng nửa năm qua, đã nhiều lần bí mật bàn bạc chuyển tài sản. Trong email nội bộ và hệ thống liên lạc, tôi đã giao tất cả hồ sơ cho luật sư. Hơn nữa ở đây có 2 giao dịch chuyển khoản quan trọng. Một là 5 triệu, người nhận là Phương Lan Lan. Ghi chú là cổ tức. Xin hỏi giám đốc Phương, tôi muốn hỏi một câu. Phương Lan Lan, cô là giám đốc tài chính không có cổ phần. Làm thế nào mà nhận được 5 triệu cổ tức? Sắc mặt Phương Lan Lan lập tức tái mét. Cả người cô ta run rẩy, nắm chặt vạt áo Trần Trắc. Phương Lan Lan lắp bắp biện minh, quên. Đó là sếp Trần nhờ tôi giữ hộ là tiền kinh doanh của công ty. Tôi cười khẽ một tiếng, giọng điệu đột ngột cao lên. Giữ hộ, tiền giữ hộ. Để mua trả thẳng một căn nhà 4 triệu 800 nghìn sao? Giám đốc Phương, chúng tôi đã có được hồ sơ tín dụng cá nhân và thông tin đăng ký nhà đất của cô. Xin hỏi một giám đốc tài chính lương 600 nghìn một năm, lấy đâu ra tiền để mua nhà trả thẳng? Anh theo dõi tôi, anh xâm phạm quyền riêng tư của tôi. Sau đó Phương Lan Lan hoàn toàn suy sụp hét lên. Tôi lạnh lùng nhìn cô ta, đây gọi là thu thập bằng chứng. Xin hãy nhớ, cô đang bị tình nghi phạm tội chiếm dụng chức vụ. Số tiền liên quan hơn 5 triệu. Hậu của cô tự biết rõ. Phong tuyến tâm lý của Trần Trắc hoàn toàn sụp đổ. Cậu ta biết rằng sự khóa chặt cả về kỹ thuật và pháp lý khiến cậu ta không còn đường lui. Cậu ta đẩy mạnh Phương Lan Lan ra đứng dậy. Không, cậu ta chỉ vào Phương Lan Lan, vẻ mặt hung tợn, trong mắt đầy vẻ điên cuồng tuyệt vọng. Tất cả là do cô ta, là cô ta xúi tôi làm 2 bộ sổ sách. Cô ta nói là để đầu tư cho tương lai của chúng tôi. 5 triệu đó là cô ta đề xuất trước. Cô ta còn riêng tư đưa cho tôi 500 nghìn. Tiền lại của Phương Lan Lan không thể tin được nhìn cậu ta, nước mắt hòa cùng lớp trang điểm. Thảm hại vô cùng. Trần Trắc, anh vô liêm sỉ. Anh quên tin nhắn anh gửi cho tôi rồi sao? Là anh nói, Giang 13 chỉ là một thằng phế vật chỉ biết viết code. Lấy tiền của nó đi cũng không ai biết đâu. Tôi nhìn chúng chó cắn chó, trong lòng vô cùng sung sướng. Cuối cùng chúng cũng cắn xé lẫn nhau, cung cấp cho tôi lời thú tội đanh thép nhất. Chú Tiền nhìn luật sư người sau lập tức hiểu ý. Anh Trần Trắc, cô Phương Lan Lan, do hai vị đã công khai thừa nhận hành sáu chiếm dụng chức vụ và làm giả số sách, chúng tôi sẽ lập tức khởi động thủ tục pháp lý. Đồng thời theo điều lệ công ty, chúng ta sẽ tiến hành nội dung thứ hai. Bãi nhiệm chức vụ CEO của Trần Trắc. Chú Tiền giơ tay, tôi đồng ý bãi nhiệm. Lý Công và chị Vương gần như đồng thời giơ tay. Chúng tôi đồng ý, chúng tôi đồng ý. Sau đó tôi bình tĩnh giơ tay, đại diện cho 30% cổ phần. Sắc mặt Trần Trắc trắng bệch, cậu ta mềm nhũn ngồi xuống ghế, trong mắt đầy vẻ hoang mang và tuyệt vọng. Nhưng cậu ta biết mọi chuyện đã kết thúc. Chú Tiền nhìn tôi, trong mắt đầy vẻ tán thưởng và kỳ vọng. Giang 13, trước khi hội đồng quản trị bầu ra CEO mới, tôi đề nghị cháu đảm nhận chức vụ CEO tạm quyền của công ty. Tiếp quản hoạt động công ty ngay lập tức, ổn định tình hình. Các vị cổ đông có ai có ý kiến gì không? Lý Công và chị Vương nhìn tôi, trong mắt đầy vẻ kính phục và tin tưởng. Đồng thanh nói không có ý kiến. Tôi hít một hơi thật sâu, đứng dậy mỉm cười nhìn khắp phòng họp. Tôi chấp nhận. Giọng nói của tôi vang lên, rõ ràng và mạnh mẽ trong phòng họp. Sau đó tôi đi đến vị trí đầu bàn họp, nhìn xuống Trần Trắc đang ngồi bệt và Phương Lan Lan đang khóc lóc. Trần Trắc, Phương Lan Lan, hai người sẽ phải trả giá xứng đáng cho tất cả những gì mình đã làm. Từ bây giờ hai người sẽ bị cấm vào công ty. Đội ngũ pháp lý của công ty sẽ theo dõi các vấn đề tiếp theo. Tôi không thèm nhìn chúng thêm một lần nào nữa, quay sang nói với chú Tiền. Chú Tiền nhờ luật sư báo cảnh sát và khởi động thủ tục thu hồi tất cả tài sản bị chiếm đoạt. Bây giờ chúng ta có rất nhiều việc phải làm. Chú Tiền gật đầu, ra hiệu cho luật sư bên cạnh đi gọi điện báo cảnh sát. Rất nhanh 2 viên cảnh sát mặc đồng phục đã bước vào phòng họp. Ai là người báo án? Sau đó luật sư của chú Tiền tiến lên trình báo cáo kiểm toán và một số bằng chứng quan trọng, bao gồm cả đoạn tin nhắn và chứng từ chuyển khoản mà tôi đã trích xuất. Thưa cảnh sát, chúng tôi nghi ngờ Trần Trắc và Phương Lan Lan
có hành sáu chiếm dụng chức vụ và làm giả sổ sách, số tiền liên quan hơn 5 triệu. Sắc mặt của viên cảnh sát lập tức trở nên nghiêm túc, họ nhìn về phía Trần Trắc và Phương Lan Lan. Trần Trắc đã hoàn toàn suy sụp, cậu ta mất hồn ngồi trên ghế. Miệng lẩm bẩm, không phải tôi, là cô ta, tất cả là do cô ta. Phương Lan Lan đã ngừng khóc, ánh mắt cô ta trống rỗng, dường như đã đoán trước được kết cục của mình. Dưới ánh mắt của mọi người, cảnh sát đã còng tay Trần Trắc và Phương Lan Lan. Mời hai người đi cùng chúng tôi một chuyến để hợp tác điều tra. Khi Phương Lan Lan bị dẫn đi, cô ta đi ngang qua tôi, trong mắt đầy vẻ oán độc và nỗi sợ hãi vô biên. Giang 13, mày sẽ không được chết yên đâu. Giọng cô ta khàn đặc, nhưng vẫn mang theo lời nguyền rủa cuối cùng. Tôi không để ý, chỉ bình tĩnh nhìn cô ta, ánh mắt không một chút gợn sóng. Sau đó tôi lên tiếng, giọng rất nhẹ nhưng đủ để mọi người đều nghe thấy. Trần Trắc, Vương Lan Lan, hai người sẽ phải trả giá xứng đáng cho những gì mình đã làm. Cảnh sát đưa chúng rời khỏi phòng họp. Hành lang nhanh chóng vang lên tiếng còi xe cảnh sát xa dần. Vài tuần sau bản án của tòa án được đưa ra. Trần Trắc và Phương Lan Lan bị kết tội chiếm dụng chức vụ. Do số tiền quá lớn, bị kết án 15 năm tù giam và tịch thu tài sản bất hợp pháp. 15 năm. Chúng đã dùng 250 tệ sỉ nhục để đổi lấy 15 năm sau song sắt. Tài sản mà chúng biển thủ sẽ bị tịch thu toàn bộ. Sau đó tôi từ từ gập bản án lại. Trong lòng không có niềm vui sướng và hân hoan như tưởng tượng, chỉ có một sự bình yên sâu sắc như chút được gánh nặng. Tôi cầm lên một khung ảnh trên bàn, đó là bức ảnh ba tôi lúc còn sống. Trong vườn hoa của khu chung cư, ông mặc một chiếc áo khoác cũ, cười thật hiền từ thật mãn nguyện. Tôi dùng đầu ngón tay nhẹ nhàng vuốt ve hình ảnh của ông. Sự sỉ nhục của 250 tệ đó, câu nói độc ác chúc mừng lão già đăng quang cõi âm đó. Khoản vay 150.000 đó, số tiền đặt cọc 180.000 đó, tất cả món nợ con đều thay chính mình đòi lại rồi. Tôi nhắm mắt lại, khóe mắt hơi cay cay, nếu có thể dùng 15 năm tù này để đổi lại sức khỏe cho ba, tôi nguyện từ bỏ tất cả, nhưng sinh mệnh đã mất, công lý cũng không thể cứu vãn. Một lát sau tôi mở mắt ra, ánh mắt lại trở nên kiên định và trong sáng. Ba ơi, con đã báo thù cho ba rồi. Sau đó tôi đứng dậy đi đến bên cửa sổ sát đất, ánh đèn thành phố rực rỡ dưới màn đêm, còn hành trình của tôi chỉ mới bắt đầu.